Trên tuyến quốc lộ Bắc Nam, ngang qua vùng đất Tuy Phong, Bình Thuận, với mênh mông những sa mạc cát và những dãy núi đá chập trùng, dường như nơi đây chỉ có nắng và gió với những con người cần cù qua bao thế hệ. Nhưng sự thật vượt xa những gì chúng ta đang thấy. Tuy Phong hôm nay đã trở thành cửa ngõ giao lưu kinh tế với nhiệt điện, phong điện, khai khoáng, vật liệu xây dựng và đặc biệt là cảng biển tổng hợp Vĩnh Tân. Cùng với nhiệt điện Vĩnh Tân tạo nên một vùng kinh tế hết sức năng động. Thật sự chúng tôi không khỏi bồi hồi xúc động khi nhìn thấy những công trình kỳ vĩ đang dần hình thành trên quê hương này. Trong đó phải kể đến là Trung tâm Điện lực Vĩnh Tân, nơi đang trở thành nguồn cấp điện thiết yếu cho cả miền Nam. Chính vì tầm quan trọng quá lớn của Trung tâm Điện lực Vĩnh Tân mà chúng tôi hay gọi nơi này là đầu sóng ngọn gió, nơi mà những người thợ EBS kề vai sát cánh cùng với những anh em của đơn vị quản lý vận hành nhà máy điện Vĩnh Tân 2, Vĩnh Tân 4 đang ngày đêm lao động sáng tạo không ngừng nghỉ cho dòng điện quê hương. Thưa quý vị, Tuấn Thành đang có mặt tại khuôn viên của nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 2, nhà máy nhiệt điện than đầu tiên được xây dựng tại khu vực phía Nam. Kể từ khi được đưa vào vận hành thương mại, nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 2 đã luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ phát điện của mình với sản lượng điện hàng năm khoảng 7 tỷ kWh. Gần như những tinh hoa trí tuệ của EBS đều tập trung về đây để cùng với nhà máy điện Vĩnh Tân 2, Vĩnh Tân 4 vượt qua bao khó khăn thử thách, tạo ra những thành tích rất đội tự hào. Trong năm 2018, sản lượng điện của nhà máy điện Vĩnh Tân 2 là 6.745 triệu kWh, đạt 92,3% so với kế hoạch Tổng công ty Phát điện Ba giao và tăng 14% so với năm 2017. Đặc biệt, vào ngày 30 tháng 3 2018, sau hơn 3 năm hoạt động, nhà máy điện Vĩnh Tân 2 đã phát lên hệ thống điện quốc gia sản lượng điện thứ 20 tỷ kWh. Còn riêng nhà máy điện Vĩnh Tân 4 với công suất 1.200 MW hoàn thành đưa vào vận hành thương mại từ tháng 3 2018. Tính đến hết năm 2018 đã phát được 5.215 triệu kWh. Sản lượng này cùng với nhà máy điện Vĩnh Tân 2 đã góp phần đảm bảo an ninh năng lượng cung cấp đủ điện trong cao điểm mùa khô 2018 khi sản lượng điện tiêu thụ cả nước liên tục vượt kỷ lục. Đối với cái công tác mà sửa chữa đảm bảo cho 6 tháng mùa khô thì bên cạnh cái phần sắp xếp nhân sự, bố trí nhân sự đi trực đi ca 24/24, đồng thời đó thì phân xưởng cũng đã có những phương án dự phòng về huy động nhân lực và huy động vật tư trong trường hợp mà khẩn cấp mà sớm mà tối ưu hóa cái phần mà sửa chữa, rút ngắn nhất cái phần sửa chữa đưa thiết bị vận hành. Mình đã thực hiện công tác nào ở đây rồi anh? Dạ, nhóm công tác đang thực hiện khắc phục xì nhất điều khiển cánh động vận tăng áp FGD. Dạ. Em có thể vào trong được nhỉ? Dạ, được nhé. Dạ. Chắc nhờ anh dẫn em vào chứ. Dạ. Tao mới này. Thưa quý vị, sau một hồi giúp sức của anh Cung thì cuối cùng Tuấn Thành cũng đã vào được bên trong của quạt tăng áp FGD. Và như quý vị cũng có thể thấy là với không gian làm việc hạn chế như vậy, với cái ánh sáng điều kiện như vậy, thì ngoài cái việc nắm vững về chuyên môn kỹ thuật thì yếu tố an toàn cũng luôn được đặt lên hàng đầu. Khi mình làm việc trong đây á, thì mình đảm bảo cái yếu tố an toàn như thế nào? Dạ, trước khi vào trong đây thì mình phải liên hệ với vận hành viên vị trí để người ta cô lập lại cái quạt dưới nhất về nguồn điện, rồi cái động cơ, cái cánh, đồng thời phòng một người ở dưới để mà trực có cái gì khó khăn trong công tác ở đây sẽ báo cho người ở dưới để biết. Đã lo sửa chữa EBS nha. Rung lớn, rung lên tới 1,9 mm trên giây nào. Bây giờ cần mình qua kiểm tra gấp giùm cái nha. Có trò chuyện với các anh, chúng tôi mới phần nào hiểu thêm về công việc của người thợ sửa chữa EBS tại nơi đây. Họ như những con ong chăm chỉ, không bao giờ lùi bước trước những khó khăn thử thách. Ngày hay đêm, những con ong cần mẫn này luôn túc trực sẵn sàng phối hợp cùng lực lượng vận hành nhà máy, ứng phó và xử lý nhanh mọi tình huống phát sinh trong sản xuất. Bên đội sửa chữa chuyên họ làm rất là nhiệt tình và khi gọi điện là họ chuẩn bị là trong lúc nào họ cũng sẵn sàng là có để lên tinh thần là sửa chữa liền. Thật sự mà nói,
Nếu không có chữ tâm và lòng yêu nghề, thì việc gắn bó với mảnh đất chỉ toàn cát, nắng và gió này là điều rất khó thực hiện. Những ngày nắng hay mưa, những đêm giao thừa hay lễ độc lập cũng dễ dàng bắt gặp hình ảnh những người thợ EBS mồ hôi nhễ nhại, tất bật, vội vã chạy đua với thời gian để xử lý các bất thường thiết bị. Hơn 50% đội ngũ EBS Vĩnh Tân là người địa phương. Họ yêu nghề như chính tình yêu dành cho quê hương và thật tự hào khi góp phần xây dựng Vĩnh Tân Tuy Phong ngày càng giàu đẹp. Trong hơn 3 năm gắn bó với các nhà máy điện Vĩnh Tân, vấn đề trăn trở lớn nhất của các cấp lãnh đạo EBS là nghiên cứu, tìm kiếm các giải pháp nâng cao độ tin cậy cho các hệ thống, thiết bị của nhà máy. Chính vì vậy mà hàng loạt các dự án được EBS triển khai dưới sự ủng hộ rất cao từ Tổng công ty Phát điện 3 và Tập đoàn Điện lực Việt Nam. Điển hình như công trình nâng cấp cải tiến hệ thống lọc bụi tĩnh điện ESP cho nhà máy điện Vĩnh Tân 2, 5 gói giải pháp nâng cao độ tin cậy hiệu suất vận hành nhà máy điện Vĩnh Tân 2. Đại tu toàn bộ thiết bị chính, thiết bị phụ thuộc tổ máy S2 622 MW cho nhà máy điện Vĩnh Tân 2. Đây là công trình đại tu tổ máy phát điện lớn nhất, lần đầu thực hiện tại Việt Nam bởi những người thợ EBS. Lửa thử vàng gian nan thử sức hiện hữu trong dòng thời gian của mỗi cán bộ công nhân viên phân xưởng sửa chữa Vĩnh Tân và phân xưởng sửa chữa Vĩnh Tân 4 hôm nay chính là nguồn năng lượng dồi dào, ý chí được tôi luyện nơi đầu sóng ngọn gió, để từ đó có đủ sức khỏe, niềm tin, nhiệt huyết, vững vàng tiếp bước trên chặng đường phía trước. Tất cả vì dòng điện Vĩnh Tân sáng mãi trong tương lai. Lửa niềm tin cháy mãi cùng ánh điện sáng, dù trong gai bước đi vẫn không ngại ngần, với hăng say sức trẻ của hôm nay.